Liên, anh nhận ra rồi. Bố vợ không phải bận rộn ở xưởng gạch ngói, mà đang lẩn tránh không muốn gặp chúng ta. Sao anh đến mượn tiền? Trời, không đâu. Võ Tòng ơi, ba em không muốn gặp em sao? Không thể nào. Võ Tòng cười buồn. Vợ nghĩ không sâu xa đến thế. Triệu Tú Tú bước vào từ cửa chính. Cô ép một nụ cười trên mặt. Liên, con giúp mẹ nhé, chúng ta cùng nấu cơm tối. Kim Liên theo mẹ vào bếp. Ba. Vân Vân, sao thế con? Nhà ông bà ngoại không vui, về nhà thôi. Vân Vân chưa gặp ông ngoại mà. Ăn một bữa cơm nhà ông bà ngoại rồi mới về chứ. Lý Hồng Bình vừa bước vào từ cửa. Vân Vân, chào ông ngoại đi con trai. Chào ông ngoại. Lý Hồng Bình muốn cố gắng mỉm cười với đứa trẻ, nhưng không cười nổi, nói một câu thoáng qua. Đứa trẻ ngoan, đến đây ông ngoại xem. Vân Vân ôm chặt chân cha không dám đi, sau này Vân Vân sẽ cho ông ngoại ôm thôi mà. Cũng được, hai chúng ta nói chuyện một lát. Trong ý nghĩ của ông ngoại, 4 năm trước, con gái ông bị kẻ xấu ở làng bên dụ dỗ. Trong 4 năm, ông ngoại chưa bao giờ đến nhà Võ Tòng. Bây giờ vì vợ, vì con gái mình. Lần này ông không còn giận nữa, Võ Tòng chủ động nhường bước, đưa cả gia đình 4 người đến để làm hòa rồi. Cha vợ, ngàn sai vạn sai là lỗi của con. Trước kia con làm phiền cha, xin lỗi cha. Từ đây trở đi, con là Võ Tòng không còn là kẻ xấu như ngày xưa nữa. Cha vợ cũng đừng nhìn con bằng con mắt cũ. Lý Hồng Bình hít mũi kêu một tiếng. Hắn nói xong lời với vẻ ái nghiêm, rồi nói chuyện mượn tiền. Cha vợ chắc cũng có nghe con kéo 5 vạn viên gạch hôm nay. 2 tháng tới nhà con sẽ rất bận, có thể không rảnh đến thăm cha mẹ vợ được. Cho nên hôm nay qua chào một cái. Kim Liên vừa ra khỏi bếp. Bố vừa về à? Bố bận ở xưởng gạch phải không? Không bận ở xưởng gạch thì lấy đâu ra tiền cho Tiểu Bằng lấy vợ? Người ta đòi 3.800 tệ, không thể đi vay mượn chị 2 chị 3, không vay thì phải làm sao? Lý Hồng Bình nói như vậy, con gái nghe không hiểu sao? Võ Tòng nói đúng quá. Cha mẹ đều tưởng mình đến vay tiền. Kim Liên cảm thấy rất thất vọng. Cha vợ đừng nghĩ quá nhiều. Con cùng Kim Liên không phải đến vay tiền cha mẹ, chỉ đưa 2 đứa trẻ đến thăm ông bà ngoại thôi. Bố vợ đừng nói với con gái như thế, cháu ngoại nó cũng sợ đó. Trong tâm trí Lý Hồng Bình đang chờ Võ Tòng mở miệng xin vay tiền. Liên, 2 người xây một sân vườn lớn thế, không phải đến xin tôi vay sao? Tiền của các con còn chưa đủ sao? Đã vay hết họ hàng chưa? Kim Liên khóc ré lên. Tiếng khóc kéo dài. Ba, sao ba nghi ngờ vô cớ thế? Bao giờ con nói chúng con đến vay tiền? Cha, 3 năm nay mới gặp cha lần đầu, con vay tiền cha sao? Cha còn coi Võ Tòng như ngày xưa nghèo khổ sao? Cha còn nghĩ chúng con còn nghèo khổ như thế sao? Thật là, sao bố lại nghĩ như vậy? Bố ơi, bố ghét Võ Tòng phải không? Bố ghét con, bố sẽ ghét con đến bao giờ? Trước kia Võ Tòng chưa cho cha tiền của hồi môn phải không? Hôm nay con bổ sung cho cha. Kim Liên lấy ra từ túi một đống tiền tổng 1.000 tệ. Bước lên một bước, đứng trước mặt bố. Cha, đây là 1.000 tệ, coi đây là tiền hồi môn Võ Tòng nợ bố 4 năm trước. Bây giờ bố có hài lòng chưa? Cái đống tiền này đặt lên bàn làm việc của Lý Hồng Bình. Bố ơi, 4 năm trôi qua rồi, bố vẫn chưa buông tha cho con gái mình sao? Bố chưa bao giờ tha thứ cho con sao? Bố chê Võ Tòng nghèo, bố ghét Võ Tòng tồi tàn, bố coi thường anh ấy. Bây giờ bố vẫn còn khinh thường Tòng sao? Bố ơi, bố có buông tha không hả? Võ Tòng chưa bao giờ thấy bố vợ lúng túng như vậy. Kim Liên, đâu ra tiền này? Đâu ra? Con có thể đâu ra? Cô Mai nói 2 lần 3 lượt, bố không chịu nghe. Cô Mai đã về 3 lần, nói điều tốt rồi, nhưng trong lòng bố vẫn còn vướng mắc. Bố thấy không đủ thì bảo thiếu bao nhiêu. Con sẽ bổ sung thêm. Võ Tòng thầm khen một câu. Vợ tốt quá. Nói đẹp thật. Lý Hồng Bình nhìn cái đống tiền tổng 1.000 tệ trên bàn, đầu óc hù, không biết phải làm gì. Ở bếp, con gái bồi bối la lên một tiếng khóc. Kim Liên vội vàng quay lại xem con gái. Lý Hồng Bình ngượng ngùng. Cục tiền này cầm lấy không? Cha vợ hãy cầm đi. Con dùng hơn 10.000 tệ để xây nhà và có đủ rồi. Cha đừng lo, con chưa mượn tiền của bất kỳ người thân bạn bè nào. Lý Hồng Bình quay mắt sang, nhìn chăm chú con rể thứ 3 một cách nghiêm túc, miệng lẩm bẩm. Đồ khốn nạn, Tiểu Bằng, không biết gì mà la lung tung. Khuôn mặt Võ Tòng tối sầm lại. Do Lý Bằng nói với bố vợ, nói anh ta đến đây là để mượn tiền của cha vợ. Võ Tòng cảm thấy xấu hổ với cha vợ, lần này đến hòa giải. Nhưng với Lý Bằng, anh ta có gì phải xấu hổ. 4 năm trôi qua rồi, anh ta không đến nhà Võ Tòng một lần nào, ít ra cũng nhìn chị gái một cái. Chỉ vì nhà chị ba nghèo. Bố, xe 3 bánh ngoài kia của ai vậy? Tiểu Bằng, chị ba của con đến rồi đấy. 2 đứa cháu của bố cũng đến rồi mà sao không ra chào hỏi? Bé Văn Văn nhận ra cậu ruột, cậu giống mẹ.
cười khúc khích gọi một tiếng. Cậu. Lý Bằng không thèm quan tâm, trực tiếp vào bếp nhà, mang xô nước bẩn ra ngoài đổ. Cậu. Mặt Lý Bằng tối sầm rất đáng sợ, tự tiện ra ngoài. Tiểu Bằng, sao không ăn cơm, đi đâu nữa? Có việc, không ăn. Võ Tổng cắn chặt răng. Hôm nay ở nhà vợ, trước mặt người thân vợ. Không nóng giận, vui vẻ hòa giải với cha vợ. Con ngoan, con đừng sợ. Ba, về nhà. Không thể về vì anh ta đến để hòa giải với cha vợ. Bữa cơm hôm nay dù sao cũng phải ăn. Quá khứ của con không đúng với cha mẹ vợ. Năm mới qua rồi, từ giờ trở đi, chúng ta cùng nhau vui vẻ qua ngày. Uống cạn một hơi. Rót thêm một chén, rót cho cha vợ uống. Cha vợ ơi, con gái cha, con đã làm sai quá nhiều. Cả đời này chưa trả xong, con coi vợ là báu vật quý nhất. Cha yên tâm 100%. Lý Hồng Bình suy nghĩ đầy đầu về em gái. Lý Hồng Mai nói gì vào dịp Tết? Lý Hồng Bình có vẻ xúc động trong mắt. Võ Tổng ơi, tôi nghĩ các con đến đây là để vay tiền bố. Lý Bằng cũng nghĩ vậy, gần đây Lý Bằng lấy vợ cũng khó. Tâm trạng rối bời, các con à, không nên giận em nó. Võ Tổng ơi, trong thời gian ngắn ngủi này, con đã tiến bộ rất nhiều. Dù tôi là bố, là người lớn tuổi, tôi cũng kính nể con. Gia đình cùng nhau vui vẻ ăn cơm, cũng không nhắc đến chuyện Lý Bằng vắng mặt. Liên, em tin không, ngoài cửa nhà mình có đám người đợi anh. Không tin. Xe ba bánh đi từ trước nhà xuống dốc, đám người đứng trước cổng nhà Võ Tổng. Wow, Võ Tổng, thật có đám người tìm anh rồi. Võ Tổng, cậu về muộn thế này à? Võ Tổng, cậu đi thăm nhà cha mẹ vợ rồi à? Võ Tổng tắt máy xe ba bánh, xuống khỏi xe. Nhìn những người hàng xóm này, tâm trạng muôn vàn cảm xúc. Cách đây 2 tháng, những người này không nhìn mặt hắn, nhưng biết nhà trưởng làng, nhà Lý Lão Thập, họ có thể lấy được hơn ngàn tệ từ tay Võ Tổng. Không cần gia đình Võ Tổng tốn sức đi quanh hỏi han. Bây giờ mọi người xếp hàng lấy tiền của anh ấy, ký hợp đồng trồng dưa hấu,